Xin kính chào quý vị. Theo số liệu thống kê của Hải quan Việt Nam, kim ngạch xuất khẩu cá ngừ trong 3 tháng đầu năm 2025 đạt hơn 228 triệu đô, tăng 6% so với cùng kỳ năm 2024. Xuất khẩu cá ngừ sang các thị trường chính có xu hướng tăng trưởng chậm lại. Tính đến hết tháng 3 năm 2025, các sản phẩm cá ngừ của Việt Nam đã xuất khẩu được sang 75 thị trường trên thế giới. Trong đó, Mỹ, EU, Nga, Canada và Thái Lan là 5 thị trường nhập khẩu nhiều nhất cá ngừ của Việt Nam. Trong 3 tháng đầu năm 2025, giá trị xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang Mỹ chiếm tới 39% tổng kim ngạch xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam. Xuất khẩu cá ngừ sang thị trường này trong tháng 3 có xu hướng tăng trưởng chậm lại, chỉ tăng gần 9% so với cùng kỳ năm 2024. Việc tổ chức NOAA của Mỹ bước đầu đã đưa ra thông báo sơ bộ là không công nhận tương đương cho ngành hải sản Việt Nam, đồng nghĩa với việc nếu không đáp ứng được các yêu cầu của NOAA đúng thời hạn thì hải sản Việt Nam sẽ bị cấm nhập khẩu vào Hoa Kỳ từ ngày 1 tháng 1 năm 2026, đã phần nào tác động tới xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang thị trường này. Bên cạnh đó thì những nỗi lo về khả năng Mỹ tăng thuế nhập khẩu đối với Việt Nam cũng khiến cho các nhà nhập khẩu Mỹ lo lắng mà hạn chế nhập các đơn hàng từ Việt Nam. Tương tự như thị trường Mỹ thì xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang EU cũng đang tăng chậm lại trong tháng 3. Xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang các thị trường trong khối này cũng nhiều biến động. Những điểm sáng trong xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam trong tháng này chính là các thị trường như Canada, Nhật Bản và Nga. Xuất khẩu cá ngừ sang cả ba thị trường này sau khi sụt giảm sâu trong những tháng đầu năm 2025 đã tăng trưởng cao liên tục trong 2 tháng sau đó. Đặc biệt là thị trường Nga, sự tăng trưởng cao liên tục trong 2 tháng qua đã đưa Nga trở thành thị trường nhập khẩu cá ngừ đơn lẻ lớn thứ 3 của Việt Nam sau Mỹ và Hà Lan. Hiện tại thì Mỹ đang tạm hoãn áp thuế đối ứng trong vòng 90 ngày đã tạo ra hiệu ứng tích cực lên thị trường xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam. Các đơn hàng đã bắt đầu tăng trở lại. Tuy nhiên, việc tạm hoãn thuế đối với Việt Nam mặc dù đã tạo ra nhiều cơ hội cho toàn ngành, nhưng doanh nghiệp cá ngừ nói riêng và thủy sản nói chung vẫn cần phải tỉnh táo trước những rủi ro đang hiện hữu. Mức thuế này chỉ được tạm hoãn, chưa được gỡ bỏ hoàn toàn. Điều này có nghĩa rằng không có gì đảm bảo chắc chắn rằng trong tương lai Mỹ sẽ gỡ bỏ hoặc ít nhất giảm thuế đối với Việt Nam. Việc Mỹ thay đổi các chính sách thương mại có thể tạo ra những cú sốc lớn cho thị trường. Do đó, các doanh nghiệp cần tập trung đẩy nhanh các lô hàng còn đang trong quá trình trung chuyển, vận chuyển đến các quốc gia nhập khẩu cuối cùng ít nhất là trong vòng 90 ngày để được hạn chế tối đa rủi ro bị áp thuế cao, đồng thời tích cực chủ động mở rộng các thị trường xuất khẩu khác như Trung Đông, châu Á để tránh phụ thuộc quá nhiều vào thị trường Mỹ. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.